QR code trên một chiếc iPhone duy nhất. Trên iOS, người dùng có thể mở QR code mà không cần quét từ thiết bị khác. Điều này giúp thuận tiện hơn trong việc sử dụng. Khi người dùng sử dụng iPhone và nhìn thấy mã QR, họ có thể mở ứng dụng camera và nhấp vào liên kết được thiết lập. Trên iPhone, hình ảnh và PDF chứa mã QR có thể được xử lý. Nếu người dùng nhấn và giữ mã QR, một menu sẽ hiển thị với các tùy chọn URL. Từ đó, người dùng có thể mở liên kết trên trang Safari, sao chép liên kết hoặc chia sẻ liên kết với người khác. Mã QR cũng có thể được sử dụng trên iOS để thêm hồ sơ tiêm chủng vào ứng dụng sức khỏe hoặc thiết lập xác thực hai yếu tố và mật khẩu trong cài đặt. Mật khẩu trong cài đặt. On the iOS, user open QR code without scanning from the another device, which makes it more convenient to the use. When a user iPhone and sees the QR code, they can open the camera after tap the link on iPhone image and PDF containing QR code can be the process. Người dùng có thể xem QR dưới mạng quét mã để truy cập vào một liên kết nhúng. Tuy nhiên, trên iOS không nhất thiết phải thực hiện việc này. Một hình ảnh động xung quanh mã QR giống như những gì người dùng thấy trong ảnh có thể mang ý nghĩa đặc biệt. Trong hầu hết các tình huống, người dùng không cần phải quét mã QR thông qua camera trên một thiết bị khác. If the user forgets and holds the QR code, a menu will display with the URL option. From there, user can open the link in the Safari, copy the link, or share the link with others.